Xin chào mừng toàn thể quý vị đang đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Kính thưa quý vị thân mến, hiện tại chúng ta đang đến với một cái loạt thi đấu là vòng tứ kết. Hardy sẽ xin giới thiệu đội đầu tiên, đó là Tường Vi, Xuân Nghị và Phương Lan. Kính thưa quý vị thân mến, chúng ta từng biết Xuân Nghị là một diễn viên hài chân chất, nhẹ nhàng, dễ thương. Nhưng hôm nay với đôi mắt kính cảm thấy là một nhân vật giống như là những nhân vật mà bên Đài Loan Trời ơi, trong mấy cái phim đó, nhớ không? Kiến cận chứ không phải là kiến màu đâu. Chứ không phải là style. Đó. Ngày hôm nay là sẽ có những câu hỏi liên quan tới phụ nữ nhiều hơn là đàn ông. Nếu vậy Xuân Nghị sẽ trả lời được. Hả? Tại sao? Xuân Nghị rất là tâm lý phụ nữ. Thôi đừng nói gì thêm nữa. Rồi mời các bạn vào vị trí. đội thứ hai sẽ là Mạc Văn Khoa, Vũ Ngọc Ánh và Châu Đăng Khoa. Bây giờ mình hỏi về Mạc Văn Khoa. Sau cái đợt vừa rồi thì mẹ có gọi điện nhắn tin gì không? Dạ mẹ thì nói chung là không để ý tới em nữa. Có gì kỳ vậy? Thì bây giờ là ý là cứ buông xuôi thôi anh ạ. Con muốn làm như thế nào thì làm. Và thật sự là hôm nay tới được vòng tứ kết là em cảm thấy rất là vui. Bởi vì tổng kết lại 2 vòng em đã thi thì em được khoảng 3 tới 4 câu gì đó. Và có thể vào được tới đây. Nhưng mà người ta nghĩ đó là một sự gì, nhưng thật sự em là để dành anh ạ. Em để dành chất đá. Dạ. Tức là cái gì tốt nhất là để cuối cùng. Dạ đúng rồi anh. Thì em sẽ lần này sẽ cố gắng hơn ạ. Đối thủ đang mỉa mai em đó. Em bị khó chịu với cái giọng cười của anh Nghị, anh Giang ạ. Em vô một cái là anh thấy em có tính chất giải trí rất cao luôn á. Không, anh nói anh cười là tại vì em rất là duyên. anh cười là em thấy mỉa mai rồi. Rồi thôi được rồi, không cần nói. Mời vào vị trí. Sau đây xin mời Hardy sẽ giới thiệu một nhân vật chủ chốt và nòng cốt không thể thiếu trong bất cứ số sống của chương trình. Vâng, đó là Quý ông tia chớp Trần Anh Huy. Kính thưa quý vị thân mến, chúng ta sẽ có vài giây để hỏi. Tại vì chương trình này đến đây ai cũng mang tới niềm vui tiếng cười. Nhưng mà ở đây có một quý ông tia chớp. Được đặt tên là quý ông tia chớp thôi. Nhưng mà mọi người đều gọi em là quý ông nhạc. Mời chị. Nhạc Nhạc rồi đó. Đúng luôn á. Tất cả đã sẵn sàng chưa? Kính thưa quý vị thân mến, chúng ta cùng nghỉ chơi lao trong giây lát. Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Và bây giờ sẽ là vòng đầu tiên. Hardy muốn hỏi là hai đội sẽ cử ai nào? Chị Vi, em tin chị. Thôi. Dạ rồi. Rồi, Tường Vi và Vũ Ngọc Ánh. Cố lên chị. Có đây mày ơi. Cho em vô sao đi. Em nói xin có cho hay không? Cho đi. Thôi cho. Rồi, Trời phải chạy. rồi, Trời phải chạy. Chạy luôn. rồi, mời em lên ghế. Kính thưa quý vị, chúng ta cùng Vũ Ngọc Ánh nhanh như chớp. Cái gì mở ra thì sáng, đóng lại thì tối? Mắt. Chính xác. Wow. Nè, còn nhiều cái nữa, ví dụ như tủ lạnh. Đúng rồi. Ngày 14 tháng 8 là thứ năm. Vậy thì ngày thứ năm của tuần trước là ngày bao nhiêu? Quá dễ, cách nhau 1 tuần. 7 tháng 8. Chính xác. Dễ quá ha. Quá dễ. Này giống như hỏi cho vui vậy trời. Khó hơn đi, khó hơn đi. Khó hơn nha. Xong gì có mùi thơm? Sống hương. Chính xác. Hay. Ai là người giúp Bạch Tuyết nôn ra trái táo độc? Hoàng tử.
Không chính xác. Đáp án là lính khiêng quan tài. Hoàng tử và bảy chú lùn không có khiêng. Dạ. Câu tiếp theo, tóc gì nằm dưới mặt đất? Nhanh, cái dễ mà. Tóc mây Đây là hả? đại đi. Hả? Tóc mây. Tóc mây không chính xác. Hả? Tóc gì? Tóc nó rụng thì nằm dưới mặt đất. Rồi, Tóc rụng. Nè, túi gì quan trọng trên xe hơi? Túi khí. Chính xác. Chấm đen nhỏ giữa con mắt là gì? Tròng đen. Tròng đen đó, tròng đen là Tròng gì? đen. Tròng đen là gì? Con người. Chính xác. Bằng cái gì mà một người có thể nhìn thấy cả thế giới trước mắt nhưng thế giới lại không nhìn thấy người đó? Bản đồ. Hoặc là TV. Chính xác. Tính đến thời điểm hiện tại, tòa tháp cao nhất ở thành phố Hồ Chí Minh có bao nhiêu tầng? 81 tầng. 81 tầng. Chính xác. Em chưa đi cái chỗ đó luôn á. Ở đây nhiều người chưa đi lắm em. Ruột gì càng xài càng ngắn lại? Ruột già. Ruột gì càng xài càng ngắn lại hả? thời gian đang trôi qua. Ruột thừa. Ruột thừa phải cắt thì nó phải ngắn thôi chứ sao giờ. Nhưng mà đâu có dùng. Cho nó cái gì càng dùng càng ngắn lại mà. Nhanh lên. Ruột bút hả? Chính xác. Ruột đi. Ruột của cây bút chì. Ruột bút hả? Đúng rồi, trời ơi, xuất sắc quá. Hay quá chị ơi. Hay quá, em nghĩ không ra luôn á. Hạt đường và hạt cát, hạt nào dài hơn? Hạt đường và hạt cát hả? 2, 1. Như nhau. Hả? Như nhau. Như nhau. Không chính xác. Hết giờ. Hạt đường dài hơn. Biết vì sao hạt đường dài hơn không? Không. Hạt cát 3 chữ, hạt đường 5 chữ. Hạt cát 3 chữ, hạt đường 5 chữ. Trời ơi. Rất xuất sắc. 5 câu trả lời đúng liên tiếp. Để xem Tường Vi có vượt qua hay không. Xin mời Tường Vi. Rất dễ dàng, vô cùng đơn giản. Những câu hỏi ví dụ như con người có mấy chân, 2 chân ví dụ vậy. Dễ lắm. Quá Thiệt dễ. không? Dễ Dễ. thiệt. Chị trả lời được mấy câu? 5 câu. Phải. Mời Tường Vi lên ghế. Vậy là bây giờ sẵn sàng chưa nào? Sẵn sàng. Vâng, Tường Vi đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Cái gì mở ra thì sáng, đóng lại thì tối? Con mắt. Chính xác. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Ngày 14 tháng 8 là thứ năm, vậy thì ngày thứ năm của tuần trước là ngày bao nhiêu? 7 tháng 8. Chính Đúng xác. rồi. Đó. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Sông gì có mùi thơm? Sông Hương. Chính xác. Ai là người giúp Bạch Tuyết nôn ra trái táo độc? Cái này em biết. Câu này em biết. Trả lời đi. Dạ. Lính khiêng hòm. Lính khiêng hòm. Chính xác. Câu này em biết. Ủa sao em biết vậy? Tại vì á em hay lên mạng để tìm mấy câu đố để cho mấy bạn chơi trong livestream á. Em biết câu này. Trời ơi, hay quá ta. Thêm câu nữa là bằng rồi đấy nha. Rồi, cố gắng lên. Câu hỏi tiếp theo. Tóc gì nằm dưới mặt đất? Tóc gì nằm dưới mặt đất hả? Tóc cắt rồi. Cắt rồi. Yeah. Não em về đúng lúc rồi. Đúng lúc nó không có về. Không có chắc gì đâu. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Túi gì quan trọng trên xe hơi? Túi khí. Yeah. Rồi, chấm đen nhỏ giữa con mắt là gì? Con người. Chính xác. Câu tiếp theo. Cái gì mà một người có thể nhìn thấy tất cả thế giới trước mắt nhưng thế giới lại không nhìn thấy người đó? Quá đơn giản. Không được nhắc nhở gì hết. Nguyên một cái bản đồ thế giới luôn. Chính xác. Thưa quý vị là chúng ta còn nhiều cái đáp án hơn lại là TV hoặc là quả địa cầu. 2 câu tiếp theo là vô cùng đơn giản. Tính đến thời điểm hiện tại, tòa tháp cao nhất ở thành phố Hồ Chí Minh có bao nhiêu tầng? 81 tầng. 81 tầng. Trời, thế
Ruột gì càng dài càng ngắn lại. Ruột gì? Ruột bút chì. Ruột bút chì. Rồi bây giờ thì mời Vi xuống. Thưa quý vị là ngay cả chính Tường Vi cũng không tin vào bản thân mình là có thể vượt qua 10 câu hỏi và mang về 20 triệu đồng. Cả Tường Vi còn sửng sốt với chính bản thân mình. Vỗ tay cho Tường Vi. Hay da. Thưa quý vị thân mến, Vũ Ngọc Ánh mang về 5 câu trả lời đúng liên tiếp. Tường Vi xuất sắc, lên tới đỉnh cao của danh vọng. Tỷ số hiện tại là 1-0. Tỷ số hiện tại là 1-0, lợi thế rất là lớn. Thì bây giờ đội mình hãy sáng suốt lựa chọn một nhân vật huyền thoại. Huyền thoại là em. Anh tin em chứ? Anh tin em. Mạc Văn Khoa và Em lên đi. Hả? Phương Lan. Xin mời. Phương Lan, xin mời. Em lên làm đâu đúng phong thủy đâu. Cái đợt trước thì em được mấy câu là nhiều nhất? Dạ 5 câu. 5 câu. Anh không hỏi em nữa đâu. Thì đợt này mày quá hả? Tại em thi cả vòng bảng lẫn vòng loại mới được có 4 câu, chưa bằng Lan 5 câu anh ạ. Thế à? Thì bây giờ ai lên trước nha? Thôi ổn từ xì đi nhá. 3, 2, 1 vào. Đấy, thắng được quyền lựa chọn. Tại 2 vòng trước em lên trước rồi, vòng này cho em lên sau đi. Mời em vào bên trong. Rồi, mời Lan lên ghế. Phương Lan đến với chương trình Nhanh như chớp. Câu hỏi bắt đầu. Từ bonsai là từ chỉ các cây cảnh thu nhỏ là của nước nào? Bonsai. Đại trả lời đại đi, câu đầu tiên mà. Nước Lào. Nước Lào. Rồi, không chính xác. Biết chết liền luôn. Đáp án là Nhật Bản. À, Nhật Bản hả? Rồi câu hỏi tiếp theo. Khi nấu ăn, người ta thường dùng giấy gì để nướng? Giấy bạc. Chính xác. Tại hay ăn cá nướng bạc, cá nướng giấy bạc. Đúng rồi. Rồi cái này cũng rất dễ. Hy vọng là vậy. Chiếc khiên trên tay của Captain America có mấy màu? 3 màu. Là gì? Giờ thì em cũng đoán đại rồi, tụi em cũng không biết hả? Con mà chính xác. Dạ. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Hình nào khác với hình còn lại? Tam giác, tứ giác, lập phương, ngũ giác, lục giác. Đáp án là gì? Lập phương. Chính xác. Và câu hỏi tiếp theo. Cực Nam của Việt Nam nằm ở tỉnh nào? Cực Nam của Việt Nam nằm ở tỉnh nào hả? Quá dễ. Cái này quá dễ nè, dễ lắm. Cực Nam của Việt Nam. Trời ơi, Tỉnh Cà Mau. Chính xác. Trời ơi. Em mấy cái này em nói ra liền cũng được mà. Dạ em sợ sai, em suy nghĩ Sợ- kỹ, em muốn suy nghĩ chính chắn. Em phải trả lời. Vậy cực Bắc của Việt Nam nằm ở tỉnh nào? Bắc hả? Cực Bắc. Hà Nội. bậy. Không chính xác. Đáp án là Hà Giang. À, Hà Giang. Câu hỏi tiếp theo. Cuốn sổ màu gì có giá trị nhất? Cuốn sổ màu gì có giá trị nhất hả? Là sổ gì? Sổ đỏ. Chính xác. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Ở nước ta, cuốn sổ màu gì giúp người ta di chuyển nhanh nhất? Cuốn sổ màu gì giúp người ta di chuyển nhanh nhất ở nước ta? Trời ơi, quá dễ mà. Sổ. Từ anh. Trời ơi, Chuyện hả? không lẽ giờ tôi Ai cũng có. Cuốn sổ ai cũng Bách bò là sổ. sổ Bách bò cái gì cái số đầu bài. phải cái gì cái hồ chiếu không chính xác. Không chính xác. Tại vì mình hỏi là màu gì ấy, cho nên em phải
nói là sổ xanh thì mới đúng. À, sổ Rồi, xanh. tuy là Hồ Chiếu là đúng thì đúng nhưng mà mình hỏi là màu gì ấy. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Trong hàm răng của con người, răng nào mọc muộn nhất? Răng khôn. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Con gà có lông gà, con mèo có lông mèo. Vậy con gì có lông chẳng hề giống với tên gọi của nó? Con người. Con người. Không chính xác. Đáp án là con mắt, lông mi, lông mi. Như vậy là Phương Lan đã đúng đáp án liên tiếp 4 câu. Chúng ta cùng gặp gỡ lại Mạc Văn Khoa. Báo cho em một tin. Bây giờ có một tin vui, một tin buồn. Em muốn nghe cái nào trước? Cho em vui trước đi anh ạ. Tin vui là những câu hỏi vô cùng đơn giản. Em biết tin buồn là gì rồi. Tin buồn là gì? Là Lan lên cao lắm. Không phải. Tin buồn là những câu này vô cùng đơn giản nhưng với em sẽ là khó. Với em sẽ là khó. mời lên ghế. Cùng Mạc Văn Khoa nhanh như chớp. Câu đầu tiên, từ bonsai là từ chỉ các cây cảnh thu nhỏ từ nước nào? Nhật Bản. Lên. Không có nhắc luôn, không có nhắc luôn thiệt. Không phải, bố em là chuyên tỉa cây cảnh đó. Vậy là hên đúng không? Dạ. Không, ý là nó kiến thức từ gia đình đã mang tới cho em. Câu đầu tiên là gia đình đã mang tới cho em rồi. Đúng vậy. Khi nấu ăn, người ta thường dùng giấy gì để nướng? Giấy bạc. Chiếc khiên trên tay của Captain America có mấy Có màu? màu đỏ này, màu xanh này. Có màu đỏ. Hai màu. Hai màu không chính xác. Trời ơi, không có coi phim đó không? Em có mà em không nhớ được cái khiên, em đâu có để ý cái khiên đâu. Em Hỏi nhớ mấy được. màu thôi, chả màu Mà gì em trả chị. lời màu đỏ, màu xanh là đúng không? Màu trắng nữa. Thế Trời rồi. ơi, cái màu trắng này Ý em là chỉ nhớ được nó có hai màu thôi. nhớ hai màu à. Hai câu lại xuống rồi. Hai câu lại xuống rồi. Vẫn chưa lên được 3 câu anh Hà. Rồi lên lại câu này, lên lại. Hình nào khác với các hình còn lại? Tam giác, tứ giác, lập phương, ngũ giác, lục giác. Dễ mà. Lập phương. Chính xác lắm. Dạ. Bởi vì hình lập phương là hình học không gian, nó khác với các hình còn lại. Cái này thì các em biết nè. Dạ anh đọc đi để em cho em biết câu này ạ. Cực Nam của Việt Nam nằm ở tỉnh nào? Cực Nam. Nghe nói Cà Mau xa lắm. Chính xác. Em là người miền Bắc thì không thể nào không biết cái câu sau đây. Cực Bắc ở Việt Nam nằm ở tỉnh nào? Cực Bắc không có bài hát. Nhưng mà Chợ Tình. không, cái thằng bạn em đang ở trên đó, Hà Giang. Chính xác. Hôm qua nó mới up hình, nó ghi status là ở cái Hà Giang luôn, nó nằm ở cái mốc luôn. Cột cờ gì? Cột cờ. Cột Ủa, cờ có mà cột cái cờ mốc hả? mình á, cái mốc gọi là biên giới á. Có. Cột cờ gì, tên gì? Cột cờ. Này hỏi cho nó vui up thôi. cái hình nó mờ quá em không đọc được cái tên ta. Cờ em biết được cái cột cờ đó nhưng mà Thằng bạn ác thiệt, chụp hình không rõ gì thằng hết. bạn nó chụp cái góc không có ghi tên ta. Anh nói ra một cái là mọi người biết à, bởi vì là cái tên nó rất là ấn tượng lắm luôn á. Lũng Cú. Sao không ấn tượng hả? Có ấn tượng chứ. Sao không phản ứng? Dạ tại em biết. Xạo dễ sợ. Rồi tiếp theo, cuốn sổ màu gì có giá trị nhất? Sổ đỏ. Vậy là bằng điểm rồi. Chính xác. Bây giờ hỏi thêm này, sổ đỏ là giấy chứng nhận giá trị sử dụng cái gì? Nhà đất à. Vậy số hồng là chứng nhận sử dụng cái gì? Sổ đỏ là đất thì sổ hồng chắc là nhà anh ạ. Chắc là nhà anh ạ. Mệt quá. Tiếp theo, ở nước ta cuốn sổ màu gì giúp người ta di chuyển nhanh nhất? Sổ gì giúp người ta di chuyển nhanh nhất? Sổ màu sổ xanh. Chính xác. Sổ, Sổ xanh là gì? sổ xanh là kiểu như bắt bo đó. Bạch bò đến Dạ đúng rồi, màu xanh á. hộ chiếu đó. Dạ.
Cái câu này sao dễ quá. Trong hàm răng con người. Lấy ra được mấy câu anh. Làm hết hồn vậy? Không nghĩ là ôi em thắng rồi hả? Trong hàm răng con người, răng nào mọc muộn nhất? Răng khôn. Chính xác. Con gà có lông gà, con mèo có lông mèo. Vậy con gì có lông chẳng hề giống với tên gọi của nó? Không được đọc ráp nhắc nhở gì hết. Hủy kết quả. Lộn em mướn cái mặt. Gà lông mèo. Con gà lông gà, con mèo lông mèo. Vậy con gì có lông không giống với tên gọi của nó? Lấy ghèn này chị ơi, lấy ghèn. Lông mi. Không chấp nhận. Trả lời là đúng nhưng mà không chấp nhận vì sao? Vì bên đây mất nhắc rất nhiều lần mà nhắc liên tục. Đâu anh Khoa chỉ vào lông mày mà. Không, Khoa chỉ cái ghen hơn như nọ kia là không chấp nhận. Người đang hại em chính là đồng đội em. Rồi không sao hết anh. 6 câu là thành công rồi. Ok không sao hết. Nhưng mà vấn đề là mình phải lên trên cao chứ. Tại sao đồng đội nó đẩy mình xuống? Không sao hết anh ạ. Không sao hết anh ạ. Nếu tôi lỡ làm ai đau khổ bằng tư tưởng hay bằng hành động, dù trực tiếp hay là gián tiếp. Tức là cái mặt này không sao đâu nhưng mà trong lòng không sao anh ạ. Đường thốt nốt làm từ gì? Thốt nốt. Chính xác. Đường phèn làm từ gì? Phèn là không làm từ phèn này. Phèn là làm từ mía. Chính xác. Quá Trời, hay. hôm nay em trả lời đúng nhiều thật chứ. Hôm nay là em là lột xác. Chính vì sự lột xác của em mà bạn em ganh tị đẩy em xuống vị trí O. Không sao hết anh ạ. Vẫn không sao. Rồi mời em xuống. Thưa quý vị, như vậy là Mạc Văn Khoa xuất sắc mang về 6 đáp án liên tiếp chính xác, hơn em là 2 đáp án. Thưa quý vị, tỷ số hiện tại là 1-1. Cuộc chơi hôm nay hấp dẫn ha. Ê vui nha anh ơi, vui quá. Cặp cuối cùng, Chậu Đăng Khoa và Xuân Nghị. Kính thưa quý vị thân mến, trong chương trình của chúng ta, hai người đều có thành tích là cao nhất là 10 câu trả lời đúng liên tiếp. Ai lên ghế trước? Quảng Tu Sì. Quảng Tu Sì. 3, 2, 1, vô. Vô. Thắng được quyền quyết định. Em là sao? Mời Xuân Nghị lên trước. Sao em cảm thấy em ổn không? Em sẽ cố gắng được giống như Khoa. Vâng, bây giờ sẵn sàng rồi phải không? Vâng. Rồi, Xuân Nghị đến với chương trình Nhanh như chớp. Câu hỏi bắt đầu. Người phụ nữ sắp sinh em bé là sản phụ, còn người phụ nữ giúp sinh em bé gọi là gì? Đỡ đẻ. Chính xác. Đấy, cái gì nhỏ gọn trong tay, lướt trên ngọn tóc, xưa nay vẫn dùng. Cái lược. Chính xác. Chính xác. Rồi. Câu hỏi tiếp theo. Chiếu gì chỉ thấy mà không nằm lên được? Chiếu gì chỉ thấy? Chiếu phim. Chính xác. Chính xác. Trò chơi One to See bắt nguồn từ những từ trong tiếng Anh. Quảng Tu Sì. Bắt nguồn từ những từ nào trong tiếng Anh? Hồi nãy mới làm xong mà. Oản tiếng Anh là gì? Cái oản đó. Quảng Tu Sì trong tiếng Anh hồi nãy mới làm xong hai đứa đó. One, two, three. Chính xác. Hay không Anh phải dịch cái oản là cái gì, cái tù là cái gì, cái tỳ là cái gì chứ. Rồi câu hỏi tiếp theo. Sốt gì chưa ăn mà đã lạnh? Sốt gì chưa ăn mà đã lạnh? Sốt rét á. Chính xác. Sốt rét cũng đúng rồi. Hay vậy ta. Ô 5 câu rồi. Trời, 5 câu rồi đó, em đúng 5 câu liên tiếp rồi đó. Rồi câu hỏi tiếp theo. Phần lớn các loại rượu được sản xuất đều dựa trên phương pháp cơ bản gì? Lên men. Chính xác. Cái dễ người ta. Dễ mà.
Những cái câu mà mình biết thì nó sẽ là dễ, nhưng mà có những cái câu dễ mà mình không biết thì nó sẽ là khó. Xạo quá. Nãy giờ người ta nhắc mấy lần rồi sao xạo? Ai nhắc đâu, có ai nhắc đâu. Đeo kính là để dễ nhìn người ta nhắc á. Mấy vòng trước có đeo kính đâu. Đâu á. Anh biết là đi chơi với em cho nên anh lên trên cao anh nhìn em Nhưng cho cái rõ. mặt anh nó không hợp với cái kính. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Con gì sinh ra đã mang tiếng là không siêng năng? Là con gì? Con lười. Chính xác. Trời ơi, dễ quá trời. Câu hỏi tiếp theo. Chị dâu của em trai em gái nhưng không phải chị dâu hay em dâu mình thì gọi bằng gì? Quá dễ. Chị dâu của em trai em gái không phải chị dâu hay là em dâu mình. Trời ơi, câu này dễ quá mà đúng không? Không phải em chưa có rõ cái câu hỏi á. Chị dâu của em trai em gái mình nhưng mà không phải là chị dâu hay là của mình hay là em gái của mình thì gọi là gì? Chị dâu của em trai em gái mình. Không phải là chị dâu hoặc là em dâu của mình thì mình gọi là cái gì? Chị vợ. Có nghĩa là ví dụ như em nè, là em ruột của anh nè, thì chị dâu của em là ai? Là vợ. Vợ ai? Vợ em. Vợ em. Vợ anh chứ. Vợ anh đúng rồi. Em hiểu câu này mà. Vợ của anh. Mà sao trả lời Mà sai? anh nghĩ trả lời là chị vợ. Tại anh đeo cái kính ảnh hưởng tới tai đó. Như vậy là câu trả lời chú Nghị là không chính xác. Câu chính xác. Tiếc quá. Vậy mà trước giờ em cứ nghĩ anh là người thông minh chứ. Vâng, như vậy là Xuân Nghị đã đúng đáp án liên tiếp 7 câu. Thưa quý vị thân mến, chúng ta tạm thời chia tay Xuân Nghị và gặp gỡ lại một đàn ông vô cùng mẫu mực trong những câu trả lời. Đó là Châu Đăng Khoa. 7 câu. Dễ lắm anh ạ, anh cứ bình tĩnh tự tin suy nghĩ là được. Em còn trả lời được má. Hôm này cho anh Khoa tin trả em. lời được. Rồi, mời lên ghế. Ngày hôm nay chúng ta thấy một điều rất là lạ là Châu Đăng Khoa luôn cầm trên tay một cái quạt. Ngày xưa mà cầm quạt là chỉ có cung nữ thôi đó. Công tử cũng cầm quạt mà. Cung tử là quạt cho người ta, Công tử. còn công tử là tự quạt cho mình đó. Vòng trước anh có cầm quạt không? Không. Mà tự nhiên vòng này cầm quạt chi chơi. Đây là vòng đầu tiên của Sai Khoa. phong thủy đó. Cầm quạt là câu trả lời tới hả? Quạt bay nè. Đó, vậy. Cùng Châu Đăng Khoa nhanh như chớp. Người phụ nữ sắp sinh em bé gọi là sản phụ, còn người phụ nữ giúp sinh em bé gọi là gì? Hộ sinh. Nữ hộ sinh. Chính xác. Cái gì nhỏ gọn trong tay lướt trên ngọn tóc xưa nay vẫn dùng? Cái lược. Chính xác. Trời ơi hay quá. Chiếu gì chỉ thấy mà không nằm lên được? Chiếu gì chỉ thấy mà không nằm lên được hả? Chiếu phim. Chính xác. Nếu như mình trả lời là chiếu hậu đúng không? Chiếu hậu thì có chữ kính đầu rồi. Chiếu bóng, chiếu phim, hoặc là chiếu chỉ, hoặc là chiếu tướng. Tất cả Chiếu đều chỉ, không thể nằm lên được. chiếu tướng. Trò chơi Oánh tu si bắt nguồn từ những từ nào trong tiếng Anh? 1, 2, 3. Trời Chính ơi xác. hay quá. Thấy người ta suy nghĩ, người ta biết liền, còn anh nhắc em 3 lần em còn chưa trả lời được. Sốt gì chưa ăn mà đã lạnh? Thường mình ăn có sốt tiêu, sốt bò, sốt nấm. Sốt hả? Sốt hả? Sốt mayonnaise. Sốt gì? rét. Chính xác. Phần lớn các loại rượu được sản xuất đều dựa trên một phương pháp cơ bản. Lên men. Chính xác. Cái khả năng mà Khoa lên được 10 câu là rất đơn giản luôn, bởi vì những câu này nó dễ quá. Cái vụ này dễ mà anh Khoa, anh thông minh. Con gì sinh ra đã mang tiếng là không siêng năng? Con lười. Chính xác. Câu này làm Xuân Nghị tuột xuống vị trí ban đầu. Chị dâu của em trai hoặc em gái mình nhưng không phải chị dâu hay em dâu của mình thì gọi bằng gì? Chị dâu của em trai hay em gái mình mà không phải chị dâu của mình thì gọi là vợ mình. Chính xác. Trời ơi hay quá. Nhưng mà tới cái 3 điểm 2 điểm. Giang được Thành theo đuổi nhưng Harry lại là người theo đuổi Thành. Vậy Giang theo đuổi ai? Giang là được Thành theo đuổi mà Harry lại đuổi theo Thành. Harry là người theo đuổi Thành. Vậy Giang theo đuổi ai? Giang là được Thành theo đuổi mà Harry lại đuổi theo Thành. Câu này đố mẹo đúng không anh? Không, đừng hỏi. Đọc lại một lần nữa.
Giang được Thành theo đuổi, nhưng Harry là người theo đuổi Thành. Vậy Giang theo đuổi ai? Nhanh! Nhanh lên anh. Hết giờ. Giang theo đuổi Nhã Phương. Theo đuổi Nhã Phương. Theo đuổi Nhã Phương. Đúng không mọi người? Đúng không? Đúng không? Bây giờ em thề anh không dám nói sai này. Bây giờ anh làm sao dám phủ nhận. Cái câu này có một đáp án rất đơn giản. Giang là người theo đuổi Thành. Ủa, Thành là người theo đuổi Giang. Nhưng Harry là người theo đuổi Thành. Vậy thì Giang theo đuổi ai? Trong câu hỏi này là Giang không theo đuổi ai hết. Đúng rồi. Nhưng chương trình có một cái luật. Đúng, phải có luật. Đúng không? Chương trình, cái này công bằng nha, cái này công bằng thôi. Chương trình có một cái luật là khi có một câu trả lời không nằm trong danh sách những câu trả lời mà ban tổ chức soạn ra, nhưng mà về tất cả mọi thứ là hợp lý thì chúng tôi chấp nhận cho lên một nấc. Thì Và trong câu này thì đó tiếp theo và trong câu này và sao trong anh? câu này thì theo quý vị thấy là nó hợp lý hay không? Tôi không biết biên tập nào sáng chế ra câu này. Tôi không cười đó lắm. Chính xác. Cái gì càng phơi nắng càng ướt? Càng phơi nắng càng ướt. Cá hả? Hay cái? Cá. Cá. Uổng quá à. Đáp án của chương trình là cá nước đục. Cái gì? Là cục nước đá. Cá nước đục là cục nước đá. Trời ơi. Trời ơi là trời. Vậy mà anh nói là hai câu cuối dễ. Em nghĩ là bà bán cá cũng không biết luôn. Như vậy là Châu Đăng Khoa vậy là cũng giỏi rồi. 9 đáp án liên tiếp chính xác. Tỷ số hiện tại là 2-1. Bây giờ là mình 2-1. Mình đang 2-1. Bây giờ mình thắng nữa là 3-1 là coi như thắng luôn. Dạ Thì anh lên đi. Thôi trời Em tính ơi. chị. Vũ Ngọc Ánh và Là Tường Vi, Tường Vi, Tường Vi. Vũ Ngọc Ánh và Tường Vi. Thôi giờ cứ quảnh tù xì người thắng quyết định đi Không, ha. em đi lên đi, nãy chị đi lên trước rồi. Con tù xì đi, con tù xì đi. 3, 2, 1, phạt. Người thua không cần quyết định gì nữa, chắc chắn lên rồi. Xin mời. Em sẵn sàng chưa nào? Dạ sẵn sàng. Vâng, Dũng Ngọc Ánh đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Ai có thể ăn cùng một món cả ngày lẫn đêm suốt 3 tuần liền mà không biết ngán? Ai ta? Trả lời đại, trả lời đại. Đại đi qua không khác. Bà đẻ, mình mới ăn xong, lộn. Kính thưa quý vị thân mến, Vũ Ngọc Ánh trả lời là bà đẻ mình mới ăn xong. Không chính xác. Cái là gì vậy? Nhưng mà nó gần gũi với cái bà đẻ lắm. Là em bé sơ sinh. À, Câu hỏi tiếp theo. 10 cây xương rồng đặt cạnh một bộ xương rồng. Hỏi có tổng cộng bao nhiêu cây xương rồng? 10 cây xương rồng. Đặt cạnh một bộ xương rồng. Hỏi có tổng cộng bao nhiêu cây xương rồng? Mười cây xương rồng. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng là các tỉnh thuộc vùng Đông Nam Bộ của nước ta. Đúng hay sai? Sai. Nó hình như là trên Tây Nguyên mà. Chính xác. Chính xác. Trời ơi. Cái này dễ nè. Bố vợ của em rể mình là gì của mình? Là bố mình. Chính xác. Rồi câu hỏi tiếp theo. Thần gì không có phép? Thần gì không có phép? Thần kinh. Thần kinh. Chính xác. Đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo. Tay nào có thể xoay 360 độ mà không sợ đau? Tay phải không? Tay. 360 độ mà không sợ đâu. Đúng rồi. Tay lái. Chính xác. Chính xác. Kính nào mà người lớn tuổi muốn có? Kính nào mà người lớn tuổi muốn có? Kính lão. Chính xác. Được chứ. Câu hỏi tiếp theo. Kim cương được tạo thành đa phần từ nguyên tố gì? Carbon. Chính xác.
câu hỏi tiếp theo. Ai cười tôi cũng cười cùng, ai khóc tôi cũng khóc buồn cùng ai. Đó là cái gì? Cái Quá này dễ dễ. đấy ạ. Đó, ai cười tôi cũng cười cùng, ai khóc thì tôi cũng khóc cùng. Đó là cái gì? Ai cười tôi cũng cười cùng. Cái miệng. Không chính xác. Là gì? Đáp án là cái gương. Cái gương. Rất rồi, như vậy là hết giờ. Như vậy là Phụ Ngọc Ánh đã đúng đáp án liên tiếp 7 câu. Và bây giờ chúng ta cùng gặp gỡ lại Tường Vi. Hiện tại Vũ Ngọc Ánh đã lên được con số 7. Nếu em không vượt qua được, tương lai mờ mịt và tất cả sẽ đi vào vực thẳm. Và Căng vậy. em là huyền thoại của đội. Nếu như em vượt qua được con số 7, mời lên ghế. Chúng ta cùng Tường Vi một lần nữa, nhanh như chớp. Ai có thể ăn cùng một món cả ngày lẫn đêm suốt 3 tuần liền mà không hề ngán? Em bé mới đẻ. Chính xác. Em bé mới đẻ là phải dùng sữa mẹ. Uống sữa. Đúng rồi. Câu tiếp theo, câu này cũng dễ thôi. 10 cây xương rồng đặt cạnh một bộ xương rồng. Hỏi tổng cộng bao nhiêu cây xương rồng? 10 cây xương rồng đặt cạnh một bộ xương rồng, có tổng là 10 cây. Chính xác. Ồ, hay quá. Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng là các tỉnh thuộc vùng Đông Nam Bộ của nước ta, đúng hay sai? Sai, sai. Chính xác. Tại vì đó là Tây Nguyên. Đúng, đó là ở Tây Nguyên. Bố vợ của em rể mình là gì của mình? Bố vợ. Bố vợ. Bố mình. Bố mình. Chính xác. Thần gì không có phép? Thần kinh. Thần kinh, chính xác. Tay nào có thể xoay 360 độ mà không sợ đau? Tay lái. Chính xác. Kính nào mà người lớn tuổi muốn có? Kính lão. Chính xác. Kính lão để giúp chúng ta cho những người lớn tuổi nhìn rõ hơn. Hoặc là chúng ta có thể trả lời là kính trọng. Kính lão đắc thọ cũng được. Kim cương được tạo thành đa phần từ nguyên tố gì? Carbon. Ồ, hay quá. Quá hay, quá hay. Ai cười tôi cũng cười cùng, ai khóc tôi cũng khóc buồn cùng ai. Đó là cái gì? Cái gì hả anh? Anh đọc lại giùm em. Ai cười tôi cũng cười cùng, ai khóc tôi cũng khóc buồn cùng ai. Cái gương. Chính xác. Chà, cái này là câu không phải là dễ nhưng cũng không phải là khó. Đây là câu đố chữ. Trong tiếng Việt, từ nào có sắc thì vui, bỏ đầu với lại chặt đuôi thành buồn? Từ gì? Có sắc thì vui, bỏ đầu với lại chặt đuôi thành buồn. Dấu sắc đó. Dấu sắc thì vui, Bỏ đầu với lại chặt đuôi thành buồn. bỏ đầu cắt đuôi hả anh? Bỏ đầu cắt đuôi thành buồn. Hơi khó đúng không? Rất tiếc. Rất tiếc là Tường Vi không có đáp án, thời gian đã hết. Đây là một trong những cái từ mà chúng ta có thể trả lời đúng là chữ Tết. Tết là có dấu sắc, là Tết là chắc chắn là phải vui. Còn không thì Bỏ đầu, bỏ đầu là cắt chữ T. chặt đuôi Cắt chữ T luôn hình chữ. là thành chữ gì? Ế hả? Ế, buồn hay vui? Em vẫn vui bình thường. Em vẫn vui bình thường. Nhưng mà dù sao Tường Vi quá giỏi. Lần thứ hai lên câu số 9, lần đầu tiên lên số 10. Quá xuất sắc. Tỷ số hiện tại là 2-2. Bây giờ là vòng cuối cùng để xác định đội chiến thắng. Bên đây là ai? Anh Châu Đăng Khoa. Hai người. Châu Đăng Khoa thì muốn Mạc Văn Khoa, Mạc Văn Khoa thì muốn Châu Tại Đăng Khoa. nếu mà muốn vô vòng trong thì phải hạn chế cho em chơi lại. Không vui thôi mà, mình lên nó vui. Bên đây là ai? Xuân Nghị. Xuân Nghị. Người ta đã tin tưởng mình rồi thì mình phải lên thôi chứ. Xuân mình Nghị phải là em đâu có rụt chứ. rè giống bên kia được. Rồi, Có gì đâu. Ok em lên. Lên đi em. Chiến đấu. Cố lên. sao? Vòng này là vòng quyết định nha. Ai lên? Hỏi tôi xì. 3, 2, 1. Vô.
Vô. Thắng được quyết Rồi định. Thắng vô đi. Em vô trong nghỉ ngơi một xíu ạ. Mời đi. Dễ thương gì đâu. Rồi, bây giờ em cảm thấy ổn không? Thắng hay thua thì việc đó không quan trọng. Quan trọng là hôm nay mình tới đây mình được vui với tất cả mọi người. Đó là thật lòng hả em? Em nói thật lòng mà. Không phải xả dao hả? Em nói thiệt mà. À, vậy hả? Thiệt á, tại vì em là thắng quá nhiều rồi. Cho nên là mình phải nhường lại cái cảm giác chiến thắng đó cho người khác nữa. Dạ. Hay em có đồng ý không? Anh nói gì nói đi chị, kệ đừng quan tâm. Vậy hả? Xuân Nghị đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Theo đơn vị hành chính nước ta, sau quận huyện là phường xã. Vậy trước quận huyện là gì? Trước quận huyện là thành phố. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. Tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long có 3 mặt giáp biển? Kiên Giang. Không chính xác. Là gì? Ngoài Kiên Giang có gì Cà nữa? Mau. Đúng rồi. Trời ơi uổng à. Em tại vì em vội quá. Rồi. Dạ. Cái này dễ nè nha. Rồi. Ca khúc Anh Muốn Em Sống Sao là bài hit của ca sĩ nào? Anh muốn Hương Trang. Bảo Anh. Câu hỏi tiếp theo. Trong bài hát Bóng Bóng Bang Bang có bao nhiêu cô tấm xuất hiện? Bông bông vàng vàng ăn cơm bạc nhà ta. Bông bông vàng cho không có cô tắm. Không chính xác. Chỉ có một. Thì đó giờ có tắm một thì có mà. một thôi. Ok, câu hỏi tiếp theo. Tấm làm vợ của vua lúc bao nhiêu tuổi? Tấm làm vợ của vua. Em nghĩ là qua tuổi dậy thì rồi á. Đi. Bây giờ sao? Cái là trong chuyện đâu có đâu. Chính xác. Không Đúng rồi. đâu có đâu tự nhiên. Đúng rồi. Hỏi Ông đúng mà không biết sao ông đúng luôn á trời. Câu hỏi tiếp theo. Trong chuyện ông lão đánh cá và con cá vàng, ông lão thả lưới lần thứ mấy mới bắt được con cá vàng? thả lưới lần đầu. Không chính xác. Lần ba. Ủa cái này có ai biết không? Lần thứ 3. Đúng rồi. Thứ ba. Thứ ba. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Con gì không có chân mà có thể leo núi? Con gì không có chân? Mà có thể leo núi? Con xe đua. Con xe đua. Không chính xác. Bây giờ con nào không có chân nói đi. Con rắn. Đúng rồi. Vậy là đố thật hả? Cái đó đố thật. Không biết lúc nào thật nào giả luôn á. Đó, con rắn hoặc là con dốc gì đó. Đó, vậy đó. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Tượng nữ thần tự do kiến trúc sư người nước nào thiết kế? Em biết. Nữ thần tự do. Nước Đó, người nào là thiết kế? Chính xác. rồi chính xác à? Đúng. Dạ. Sao em biết vậy? Em Đón mò. em đoán không phải tại vì em biết cái nền kiến trúc của nước Pháp là một cái nền kiến trúc rất là mạnh. Rồi câu hỏi tiếp theo. Kênh gì không có nước mà không phải kênh kiệu? Không phải kênh kiệu hả? Kênh gì không có nước hả? Kênh truyền hình. Chính xác. Đúng rồi. Ồ đúng luôn hả? Đó, đúng đó. Tiếp tục nha. Câu hỏi tiếp theo. Quốc kỳ của nước Đức tương ứng với 3 màu gì khi đọc từ dưới lên trên? Đọc từ dưới lên trên hả? Đúng rồi. Xanh đỏ vàng. Không chính xác. Đáp án là vàng, đỏ, đen. Rồi, con rùa mơ mộng gọi là gì? Rồi, hết giờ. Như vậy là Xuân Nghị đã đúng đáp án liên tiếp 2 câu. Cái câu vừa rồi cũng là khó, em phải đơn giản nha. Khó cho anh. Con rùa sao? Con rùa mơ mộng. Gọi là gì? Quy ước. Quy ước. Đúng rồi. Quy ước. Không sao. Những câu hỏi ở vòng này có vẻ khó hơn. Dạ. Chúng ta cùng gặp gỡ với Mạc Văn Khoa.
Lại tiếp tục có hai tin, một tin vui và một tin buồn. Tin buồn trước anh ạ. Tin buồn là vòng này khó. Vậy tin vui là anh nghĩ được thấp lắm hả? Hai câu ạ? Đúng. Trời ơi, trước giờ em cứ nghĩ anh thông minh lắm chứ. Cố gắng lên nha. Sau khi em trợn lên được 3 câu em xuống em còn nói câu này nữa đó. Ok được. Vậy là anh vui đó. Em tiếc cho anh lắm. Không sao đâu. Bớt xạo đi. Lên. Chúng ta một lần nữa với Mạc Văn Khoa trong chương trình Nhanh Như Chớp. Theo đơn vị hành chính nước ta, sau quận huyện là phường xã. Vậy trước quận huyện là gì? Sau là phường xã, trước quận huyện, trên huyện là... Em ở xã thôn Chạy Gạo, xã Chí Minh, huyện Chí Linh, tỉnh. Chính xác. Trời ơi, vậy không suy nghĩ nữa. Bể tim luôn không? Bể tim. Tại vòng này nó em bị dối trên lắm. huyện là tỉnh, trên quận là gì? Trên quận là em lại không ở quận. Em ở 160/62 phường quận thành phố. Đúng rồi. Cái đó hỏi cho vui thôi. Hả? Cái câu này mà Mạc Văn Khoa trả lời được là tôi khâm phục nè. Tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long có 3 mặt giáp biển? Giáp biển nhiều nhất là đồng bằng sông Cửu Long mà giáp tới 3 mặt. Cà Mau. Chính xác. Yeah. Không. Bây giờ tôi mới nói là Mạc Văn Khoa đầu tiên khi tôi đọc xong là chưa biết, nhưng bắt đầu phân tích là dọc đồng bằng sông Cửu Long thì 3 mặt cái biển chỉ có là cái tỉnh cuối cùng thì mới có thể có ngay quyền cái được mũi giáp đó. đúng không? Với lại cái phần chơi trước của em đó có từ Cà Mau, đêm từ Cà Mau nó còn ấn tượng với em. Tức là không phải là do anh phân tích đúng những gì em đang nghĩ mà là Anh là phân tích đúng rồi nhưng chưa đúng hết cái suy nghĩ của em còn suy nghĩ trên hơn cái đó nữa. Anh sai rồi. Tức là chỉ có đất mũi thì mới có cơ hội. Hà Giang là không giáp biển. Ở đó trên núi mà. Thì đó em phân tích nói thêm cho mọi người biết. Cái cột cờ Hà Giang tên là gì? Cái hình nó mờ quá anh ạ. Thôi bỏ đi, chán thiệt. Cái này mà không biết nữa thì thôi luôn. Cái này ở nhà chắc bạn gái Một hay câu nghe nữa này. là em tâm lý thoải mái lắm nè. Đúng rồi, chỉ cần một câu nữa thôi chúng ta sẽ bước vào vòng đặc biệt và bước vào bán kết của chương trình Nhanh Như Chớp mùa đầu tiên. Mẹ em lại liên lạc lại với em. Đúng vậy. Và câu này thì không ai không biết. Đã từng nghe bài hát. Ôi trời ơi, nhắc tới bài hát chết em rồi. Mấy vòng trước cứ dính bài hát là em không trả lời được. Anh Muốn Em Sống Sao là bài hát hit của ca sĩ nào? Bảo Anh. Chính xác. Trước giờ Thôi nghỉ luôn em, đừng chơi nữa. Bây giờ hiện tại là đội của em đã bước vào vòng đặc biệt và dĩ nhiên một tấm vé bước vào bán kết. Em sẽ nói câu gì với anh Xuân Nghị? Trước giờ em cứ nghĩ anh Xuân Nghị là một người thông minh lắm. Em đang chửi xé người ta hả? Không, thật sự vòng này em cực kỳ tiếc cho anh ấy luôn. Bớt xạo lại. Dạ, tiếp đi anh. Trong bài hát Bóng Bóng Bang Bang, ca khúc trong phim Tấm Cám Chuyện Chưa Kể, có bao nhiêu cô tắm xuất hiện? Bông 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 bông. Trời ơi, sao cái điệp khúc nó lắm bóng thế? Bao nhiêu cô tắm rồi mà. Bao nhiêu cô tắm? Bao nhiêu cô tắm hả? Một cô tắm. Chính xác. Trời ơi, sao em nghe thành bao nhiêu con bóng ta? Cái gì? Em nghe thành bao nhiêu con bóng? Đâu đề cập tới cá bóng đâu. Tiếp theo, Tấm làm vợ của vua lúc bao nhiêu tuổi? Cái này thì em không biết. Nhưng mà theo luật là 18 tuổi mới được cưới chồng. Luật nào? Thì luật bây giờ đó 18 cái này tuổi hồi xưa mà. Hồi xưa thì mình Đã phân tích chưa có câu trả lời đúng nhưng không? mà em nghĩ là người viết chuyện thì cũng cho nên đúng cái độ tuổi và đừng có viết sai luật. 18 tuổi. Em chưa trả lời. Thật mà em là phân tích luật thôi. Luật là 18 tuổi. Em nói người viết chuyện là sẽ cho 18 tuổi. Đúng nhưng rồi. mà em nghĩ thời đấy là tầm 16 là vừa. Nhưng mà 16 cũng không phải. Câu trả lời cuối cùng. Anh đọc lại cho em một lần nữa. Tấm làm vợ của vua lúc bao nhiêu tuổi? 20 tuổi. Không chính xác. Tấm làm vợ. Trong truyện không nhắc về vấn đề này nên chúng ta không biết. À trời. Thắng rồi. Nhưng mà còn 10 triệu mà. Chưa một lần được thắng. Trong truyện ông lão đánh cá và con cá vàng, ông lão thả lưới lần thứ mấy mới bắt được con cá vàng?
Lần đầu tiên ạ. Không chính xác. Lần thứ 3. Và sau đó cùng các bạn nói gì? Tôi rất là buồn khi ông bắt được tôi. Nhưng nếu ông không xử lý, không chế biến tôi thì tôi sẽ rất là vui. Và tôi sẽ đáp ứng tất cả những cái yêu cầu, những cái ước mơ, những cái mong muốn, những ham muốn trong cuộc đời ông trước giờ ông chưa làm được. Lần đầu tiên nghe một con cá mà ít nói quá ghê. Tiếp theo. Con gì không có chân mà có thể leo núi? Động vật không chân. Động vật không chân. Con chim. Con chim. Không phải, con chim có chân. Không phải. Con chim không phải. Con chim không có chân cũng đúng. Bây giờ trước khi em trả lời anh hỏi em này. Là giống con chim á. Bây giờ này, con chim nào mà không có chân? Không có một con chim nào không có chân hết ạ. Thì đó, vậy trả lời là con gì? Con gì không có chân mà leo được lên núi? Con rắn. Trời ơi, sao em không biết ta? Động vật không có chân mà. Anh tưởng là em thông minh lắm. Cũng thường thôi. Câu này là mang tầm quốc tế. Tượng nữ thần tự do do kiến trúc sư người nào thiết kế? Tượng nữ thần tự do là của nước Mỹ. Đúng. Nó là một biểu tượng của nước Mỹ. Đúng. Và kiến trúc sư người nước nào? Thường một công trình ở Mỹ thì người ta cứ nghĩ là người Mỹ làm. Đúng rồi. Nhưng không phải là người Mỹ. Đúng rồi. Người Pháp. Wow. Em đúng hả? Đúng. Là Pháp làm cái này đem tặng vào cho người Mỹ. Em thề luôn, em không biết một cái gì ở câu này luôn á. Em chỉ đang nói cho nó làm thôi đó. Thường một công trình ở Mỹ thì người ta cứ nghĩ là người Mỹ làm. Đúng rồi. Nhưng không phải là người Mỹ. Đúng rồi. Người Pháp. Pháp với Mỹ thì tới Pháp. Hôm nay là ngày của em. Em chính xác. Lên. Kênh gì không có nước mà không phải kênh kiệu? Kênh gì không có nước mà không phải kênh kiệu? Kênh gì không có nước? Kênh lô tô. Đúng rồi. Cũng đúng cái bộ. Khoan, kênh lô tô là gì? Em phải nói. Thì đó, sau khi được đủ 5 ô một hàng Cái đó trên là lô kênh. tô. Cái đó là hả? Kênh. Kênh gì mình hay xem trên tivi? Trời ơi. Kênh gì? Kênh truyền hình ạ. Đấy, ôi trời ơi. Nhưng mà dù sao ngày hôm nay, để mà đội em bước vào được cái vòng đặc biệt và bước vào số sau, em là huyền thoại. Bây giờ em hiện tại đã mang về được tất cả là 4 đáp án trả lời liên tiếp chính xác. Trong khi đó, người đối diện với em là Xuân Nghị chỉ mang về được 2. Em nói gì với Xuân Nghị? Trước giờ anh hiểu rồi chứ. Anh hiểu mà. Sao ông Trình bỏ cái kính ra nhá. Vỗ tay cho Mạc Văn Khoa. Vâng, như vậy là đội của Mạc Văn Khoa, rồi Châu Đăng Khoa, rồi Vũ Ngọc Ánh sẽ bước vào vòng đặc biệt. Xin chúc mừng. Và điều đó đồng nghĩa với việc đoàn của Xuân Nghị, Tường Vi và Phương Lan sẽ dừng lại ở đây. Và ra về với tiền thưởng là 9 triệu đồng. Không sao, không phải là các bạn không hay, mà tại vì không may mắn thôi. Đúng rồi. Một lời đưa tiễn các bạn về. Mời Xuân mời Mạc Văn Khoa hãy nói đôi điều với cả 3 người, đừng nói riêng Xuân Nghị. Không sao hết, cuộc thi mà. Thì có những vòng được, vòng không có gì buồn hết. Đang nói nghiêm túc hả? Em nghiêm túc mà, em đang chia sẻ nỗi buồn với người ta mà. Nói riêng Xuân Nghị nói sao? Trước giờ. Không trước giờ nữa. Từ nay trở đi em không nghĩ anh thông minh nữa. Và chúng ta hãy cùng đội chiến thắng bước vào vòng đặc biệt. Vâng, bây giờ sẽ là vòng đặc biệt. Trong vòng 60 giây liệt kê được 20 đáp án mà chúng tôi yêu cầu. Tiền thưởng kỳ này là 80 triệu như chúng ta đã biết. Hãy kể tên 20 loài động vật ăn thịt sống. Hổ. Báo. Kênh. Chính xác. Diều hâu. Chính xác. Cáo. Chính xác.
Chó sói. Chính xác. Cá sấu. Chính xác. Cá mập. Cá mập. Chính xác. Beo. Rồi. Cọp. Rồi. Sư tử. Sư tử. Chính xác. Linh cẩu. Linh cẩu. Linh cẩu. Chính xác. Con cú. Cú. Đúng rồi, cú. Tiếp. Con rắn. Chính xác. Chim ưng. Chính xác. Con mèo. Có. Mèo rừng. Chính xác. Con chó. Không, con chó không anh. Con mèo, con cáo, con chuột. Tiếp. Tất cả các con gì mà đang ăn động vật, ăn thịt đó. Con trăng. Chính Con xác. rắn. Con gấu. Chính xác. Con gì? Con gì trong tờ thuốc? Con người. Con người thì Con sống người. hả? Con người. Có chứ. Và sau khi chúng tôi đã sàng lọc một vài cái đúng và một vài cái trùng, thì các bạn đã mang về được tổng cộng là em muốn bao nhiêu? Thấy cái miệng giống số 2 đúng không anh? Khoảng 20, 21 cũng được. Hơi gài đó. 17 đáp án chính xác. Chúng tôi đã tính luôn con người tất cả mọi thứ rồi đó. Nhưng mà không sao, các bạn rất là xuất sắc. Một tấm vé bước vào bán kết của chương trình Nhanh Như Chớp mùa đầu tiên, cũng như 15 triệu đồng tiền thưởng đã thuộc về các bạn. Xin chúc mừng. Kính thưa quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi xin khép lại tại đây. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Chương trình sẽ phát sóng vào lúc 21 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Xin gặp lại tuần sau trong chương trình Nhanh Như Chớp. Ngộ quá, đứng ở góc nhìn này là em không thấy ai ngoài anh Hoàng luôn á. Em thấy em đứng gần chị Harry Won hợp hơn là anh Giang. chương trình. Quan trọng là Harry có thích hay không thôi. Dạ, nghe câu công bằng à. Chị có thích không chị? Không thích, không thích. Em biết ngay.